Xin chào mọi người. Hôm nay mình sẽ thay quạt tản nhiệt cho Intel Note 8. Nếu máy của bạn kêu to nóng bất thường hoặc quạt quay yếu, thì rất có thể đã đến lúc cần thay quạt. Khởi động máy, bấm F2 vào BIOS xem thông số tốc độ quay của quạt. Nếu là không thì quạt đã hỏng hẳn. Đầu tiên, tắt máy và rút nguồn hoàn toàn. Lật mặt dưới, tháo 4 con ốc để mở nắp. Tiếp theo, tháo nắp lưng, cáp nguồn và cáp ổ cứng SATA. Tháo ổ cứng M2. Tháo một cáp trên bo mạch, nắm rút thẳng lên. Tháo 2 cáp gắn chip bằng cách giật thẳng lên. Tháo 2 ốc gắn bo mạch. Gỡ các miếng xốp. Sau đó, nắm chỗ 2 cổng USB nhấc lên theo hướng xéo ra ngoài để rút mé bên còn lại ra khỏi bóc. Lật ngược bo mạch, tháo quạt ra và thay quạt mới, sau đó lắp lại như cũ. Đóng nắp và khởi động lại máy. Khởi động máy, bấm F2 vào BIOS xem thông số tốc độ quay của quạt. Trên dưới 1000 dòng là quạt đã hoạt động tốt. Nếu quạt chạy êm và nhiệt độ ổn định, thì bạn đã thay thành công. Cảm ơn mọi người đã xem video. Nếu thấy hay, hãy để lại một like và một đăng ký kênh để ủng hộ mình nhé.